không được, nó bị treo chọc treo kẹo và bắt nạt ở trường, và những trường hợp này tôi phải điều trị liền, bởi vì nếu không nó sẽ ảnh hưởng đến cái tâm lý của bé, nó ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý. This is very frequent to find, and you see this kind of pro-inclination and protrusion, and if you retract with a very common retraction system, you will create a very severe defect. Yeah. Thì chúng ta có một cái độ oversize rất là lớn, các răng nó nhô và nó nghiêng ra phía trước như thế này. Với một cái hệ thống mà kéo lui bình thường thường gặp thì mình sẽ lui, nhưng mà mình sẽ bị vấn đề là nó cắm sâu. Nó sẽ làm rồi ra cắm sâu ra. This is the reason I am going to show you the design I prefer to do this interceptive treatment. Đó là lý do mà tôi sẽ giới thiệu cho các anh chị một cái hệ thống mà tôi rất là cái cụ mà tôi rất thích dùng để điều trị những này trong cái giai đoạn điều trị là interceptive, là điều trị chặn đứng lại. And we are going to do the demonstration. I hope you can do it with me, because this wire is fantastic to correct these problems quickly, easily, and without producing a defect. Dạ, thì tôi sẽ làm biểu diễn cho anh chị xem và các anh chị có thể làm cùng với tôi. Bởi vì cái hệ thống này là nó rất là đơn giản, nó rất là dễ dàng, nó rất là hiệu quả để kéo lui các cái răng mà nghiêng ra trước mà nó không bị trồi răng. Even with this system, you can prevent the apparition, or you can intercept the gum smile problem. Dạ, chúng ta có thể là ngăn ngừa cái việc lồ nướu nữa, và gummy smile thì cười lồ nướu. Yes, in this case, if you see the first slide, you're going to see a developing gummy smile. Dạ, cái ca này chúng ta thấy là có cái gummy smile. Chúng ta có cái gummy smile. Remember that it's easiest when you have growth, because I can inhibit the growth of this part of the maxilla, and all the kid is going to grow. Dạ, chúng ta có thể ức chế cái sự tăng trưởng của cái hàm trên. Sometimes the people are concerned about the roots. What happens if the root, the apex is not completely formed? Dạ, có nhiều người trong các lớp học, có nhiều người rất là quan tâm đến cái chuyện là răng chưa đóng chốt. Ở tuổi này là răng cửa chưa đóng chốt thì di răng nó có hề hấn gì không? If you do the correct system, the correct force, and the direction of the force, you are not going to produce any damage. Dạ, cho nên nếu các anh chị dùng một hệ thống lực đúng và cái hướng lực đúng thì không có hại gì đến cái sự hình thành của chân răng cả. Bởi vì có một số người khi mình gặp đó cả kèm chưa làm được, bởi vì sao? Bởi vì răng chưa đóng chốt. Nhưng mà quan điểm của thầy là kệ nó, mình dùng lực đúng, lực phù hợp thì mình không sợ. Then you quickly correct the problem in the lips. You correct the problem. Chỉnh cái môi nó đúng, chỉnh cái vị trí nó đúng. Psychological part of the kid is also, attacked, and you can develop as a normal adult. Dạ, thì chúng ta thấy cái vấn đề mà tâm lý của đứa bé nó đã được giải quyết, và thằng bé này nó phát triển, nó tăng trưởng thành một cái chàng trai rất là bình thường. And also you can correct or intercept the gummy smile problem, và cái chặn đứng cái vấn đề về gummy, vấn đề từ lỗ nước through this very simple arch, và thông qua một cái cung nó rất là đơn giản. So class 2 problems. Dạ, chúng ta đây là class 2, đây là I try to begin also early. Dạ, thì hạng 2 tôi muốn điều trị sớm, nhưng mà sau đó thầy kêu thầy không dùng chỉ sớm nữa mà là đúng lúc. I should remind you Tôi this nhắc is lại normal growth. Đây là sự tăng trưởng bình thường. This is class 2 high angle growth. Đây là cái hạng 2 góc cao. If we see the occlusal plane and compare, you have to promote more
extrusion of the occlusal vein, more growth here, more growth in the palate, to try to give support and to unlock or unload the condyle part, and then you can have radius growth and the mandible can adapt forward. Dạ, cho nên từ cái dạng mà hạng 2 mà gốc đứng gốc lớn như thế này, gốc cao như thế này, chúng ta thấy chúng ta phải làm sao kích thích cho cái sự mọc của răng cối ở trên, sự mọc răng cối ở trên cho nó phải đi ra xa hơn so với cái khẩu cái, thì lúc đó nó sẽ có cái sự nâng đỡ ở vùng răng sau rất là nhiều, và sự nâng đỡ đó nó sẽ làm mở khóa cái tay dương hàm, nó tạo điều kiện cho lỗ cầu nó tăng trưởng để cho cành lên nó lớn. Take a look at the normal development of point B. Point B goes forward, downward and forward. Point menton goes downward and forward. Your point A almost vertically, a little bit anterior at the same rhythm of the growth of the anterior cranial vein. Dạ, cho nên các chị nhìn ở đây cái sự tăng trưởng bình thường là điểm B nó tăng trưởng ra trước và xuống dưới, ra trước và xuống dưới. Điểm menton nó cũng ra trước và xuống dưới. Điểm A chủ yếu là xuống dưới và có la trước, và nó ra cái mức độ ra trước của điểm A nó rất nhịp nhàng với mức độ ra trước của điểm nasion. Nó làm cho cái góc ba dòng nasion A sao anh chị? Người bình thường là không đổi, tức là này ra bao nhiêu tí, này ra tương ứng với nhiêu trợ góc nó không đổi. Đó là kiểu tăng trưởng bình thường. Còn ngược lại, or inversely in the high angle pattern, you see the point B going almost vertical. Point M menton almost vertical. Don't go anterior. So the one that goes anteriorly is the point A, even more anterior than the cranial vein growth. Dạ, thì cái người mà tăng trưởng theo kiểu mà hạng 2 nó như thế này, người ta thấy điểm B á không ra trước bao nhiêu mà chủ yếu là chót xuống dưới. Điểm menton cũng như vậy, có ra trước nhưng mà không có nhiều, chủ yếu cái nổi bật là điểm menton chạy xuống dưới. Còn điểm A thì là ra trước nhiều hơn mức độ ra trước của nason. Cho nên điểm A thì rớt xuống thì là rớt nhẹ, nhưng mà là gì? Ra trước các chị nhìn một cách chung chung các chị thấy cái hướng nó như vậy. So we should transform this kind of growth, cái kiểu tăng trưởng theo kiểu này, to the one of the chúng ta phải đổi normal. cái kiểu tăng trưởng theo kiểu mà hạng 2 đó thành kiểu tăng trưởng hạng 1. Remember what I told you, I think yesterday, about the high pull head. Và các chị If you put a high pull head here, you are going to inhibit the growth of the nasal airway, and you are going to upload the condyle. Cho nên trong cái trường hợp này mà nếu chị đeo theo cái head kia thì các anh chị là giới hạn chế cái đường thở ở bên trên, các chị đẩy cái đuôi phía sau bên trên lên, các chị nhắc cái đầu là C, là như vậy. Hạng 2 gốc cao, không có đeo hai đuôi thế kia. Okay, this is from Professor Ricketts many years ago. Đây là cái của giáo sư Ricketts cách đây rất là nhiều năm. The upper part of the graphics show you what kind of procedures incline the occlusal plane, incline. And you see the activators, and you see high pull extraoral force. Cho nên thầy ông Ricketts trọng mới nói những cái khí cụ gì có thể làm cho mặt phẳng nhai nó dốc đứng lên. Thì phần trên của cái đồ thị này, cái hình ảnh này là chúng ta thấy ông chỉ ra luôn hai cái làm cho mặt phẳng nhai bên trên nó dốc đứng bằng cách là nó nhắc về đến phía sau lên, đó là cái hai pull head kia với activator. On the contrary, if you want to maintain down the occlusal plane posteriorly, you should think about cervical traction and cortical anchorage. This is a very nice appliance also, cortical anchorage. Cho nên nếu như các anh chị muốn cho giữ cái mặt phẳng nhai nó không có dốc đứng lên thì có hai khí cụ có thể giúp cho chúng ta. Thứ nhất là cervical traction, là kéo cổ, tức là kéo hết kia, kéo thấp. Và cái thứ hai nữa là neo chặn xương ở răng cối bên dưới, neo chặn xương.
Today I will show you how to produce or to have cortical anchorage through the basic utility arch. Dạ, thì ngày hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho anh chị làm thế nào chúng ta có thể tăng cường cái nền chặn xương vỏ ở hàm dưới thông qua khí cụ gọi là cung tiện ích. So I now will present some cases and I will try to explain with cases, with clinical, what I expect with the treatment of the class 2 with convexity or hyperdivergency of the face. Dạ, hôm nay thì tôi xin trình bày các anh chị một cái ca. Như vậy ca này thì có cái độ lồi của khuôn mặt và tăng cái phân kỳ, hyperdiversion là tăng phân kỳ, tức là góc cao. This is a girl with convexity, this is a very old treatment. Dạ, đây là một cái điều trị rất là lâu. This girl don't breathe. Don't breathe through the nose. Không có thở mũi được. She had to open the mouth to breathe. Nó phải mở miệng để thở. And you see in this blue around the eyes that she doesn't oxygenate too much. Dạ, thì chúng ta thấy cái màu xanh á, tức là cái quầng mắt nó thâm tím á, thì ở quanh cái con mắt là do nó thiếu oxy. And you see some kind of changes in the surrounding in the lips. Tissue is cracky. Dạ, thì chúng ta thấy cái môi đó lúc nào cũng khô và nứt. Cái môi nứt nẻ do nó thở miệng cho nên nó làm cho nó khô môi. And the mentum is too posterior and the mandible it's like having problems to adapt. Remember I told you the first day. Lips problem. Digital habits. Bad breathing. Difficult to close the mouth. All these things overloads the conduct. So the mandible cannot adapt with these conditions. Cái này nó có gặp cái khó khăn trong việc mà thích nghi cái xương hàm dưới. Các anh chị nhớ ngày đầu tiên tôi đã nói các anh chị có một số cái chức năng làm cho cái chuyện mà thích nghi của xương hàm dưới ra trước nó gặp khó khăn, là bởi vì nó quá tải, nó nén ở cái lồi cầu, ở các cái dương hàm. Đó là gì? Là môi không có miếng lại được, thở miệng, môi thở miệng, và gì nữa ta? Lưỡi, môi, thở miệng và gì nữa? Ba cái môi, thở miệng. Cái đó nó sẽ làm cho bệnh nhân không thể nào adaptation cái xương dưới ra trước. If you take a look intraorally, you're going to see a open valve in this case, and you're going to see class 2. And remember, we have convexity, and the mandible is retrognatic. Dạ, chúng ta có cái cắn thở tương quan căn thì hạng 2, convexity thì cao, và mặt thì là góc cao. Let's see what about the X-ray. Chúng ta xem các X-quang. If you see here, you're going to see the blockage of the airway. Các anh chị thấy sự nghẽn cái adenoid hypertrophy. Và có một sự quá triển, tức là phi đại của cái vùng VA, cái hạt nhân hậu. Amygdala. Ở đây chúng ta có amygdala là hạt nhân cổ cái. This is the reason she could not breathe. Đây là một bệnh nhân mà không thể thở qua mũi được. Now, you see the cephalometric measurements. You will see here that the occlusal plane is very inclined. Cái mặt phẳng nhai, mặt phẳng cấp I encourage you to see always the mandibular arch. Tôi khuyến khích các anh chị luôn luôn phải nhìn. For me, it's a very important angle to see because it tells you if the mandible is adapting or not adapting forward. Thì tôi khuyến khích các anh chị phải nên lúc nào cũng chú ý đến cái số liệu là cái cung hàm dưới, bởi vì nó nói lên cho chúng ta biết là cái xương hàm dưới nó có thích nghi tốt hay là nó không thích nghi, tức là thích nghi kém. Số nhỏ là dở, số lớn thì mới đẹp. Especially when you see this angle normal or incremented, you think that the mandible has a very great potential. But if you see this
low angle here, Yeah. you think that you have to give support to the TMJ. Dạ, khi số này bình thường hoặc là số này lớn thì chúng ta biết á, là xương hàm dưới đang có cái kia tốt. Còn khi số này mà số nhỏ, chúng ta biết rằng là chúng ta cần phải tăng thêm cái sự nâng đỡ để cho cái xương hàm dưới giải nén xương cái lồi cầu để cho nó tăng trưởng và để cho nó thích nghi tốt. Too much Và convexity. đây thì chúng ta có convexity cũng rất là lớn. And you have a FMA very Và steep. FMA là rất là dốc đứng. And you see the facial taper and its vertical pattern. Và chúng ta thấy cái facial taper nó là có cái kiểu chiều đứng là góc nhỏ ra, No facial taper là nhỏ. doubt, no Và doubt that không this is a có dolic cái operation. gì nghi ngờ chắc chắn đây là bệnh nhân là góc cao. Look at the beauty of, I told you about this Và các chị nhớ lại đây characteristic of the cái đặc growth. điểm về cái trong sự tăng trưởng về mối tương quan To giữa 90 degrees 90 độ between giữa A occlusal và plane AB đó với là and mặt phẳng nhai. apogonian. Apogonian với mặt phẳng nhai là nếu tăng trưởng thì nó phải là góc vuông, nó phải vuông góc. So when I can, I love to use this appliance Và for tôi rất sleeping thích time. này dùng cái khí cụ này để điều trị. What I am going later to show you how Tôi sẽ cho chị place, biết là how is design. tôi sẽ thiết kế nó như thế nào. But what I like most Và tôi thích this nhất appliance, với cái cụ này, it's that it transforms nó the sẽ occlusal biến plane dạng cái mặt phẳng nhai very beautifully. rất là đẹp. So what I want to do, I Và want cái to tôi lower làm the occlusal plane to give support, và chúng ta sẽ có make cái the ramus sự grow, tăng cường cái sự and nâng đỡ. then the mandible to adapt Để làm form. cho cái cành đai xương hàm dưới nó tăng trưởng và làm cái xương So hàm dưới this nó is thích nghi với phía progress. trước. She still problems to close the mouth. Đây là cái tiến triển của điều trị và bé này vẫn còn She's vấn a đề little trước bit tầm niệm. better of the convexity, Và but chúng ta still thấy cái convexity nó có sự cải thiện convexity của nó tốt, but getting better. nhưng mà nó tốt hơn nhiều. And one year I Và did một năm another đó X-ray. tôi chụp X-quang. So I have to take Và a chúng look ta cần phải of nhìn this vào X-ray and của see what X-quang is này happening with the để điều gì occlusal xảy ra plane. với cái mặt phẳng nhai, What is happening và with điều gì xảy the ra với mandibular arch. So dưới. I see in this case that it's lowering Ca này nó posterior, sẽ and I see that the mandibular arch is bigger. Và cái bên What là tells to thấy nó me to is- hơn, nó lớn hơn. It tells to me that Nó the nói gì condyle tôi nó is nói cho chúng ta thấy rằng cái lỗ cầu uprighting. nó đang được The chuyển condyle is uprighting. là And if the condyle is upright, và the nếu mandible, như the mandible cái canal lỗ cầu nó anterior. đang chuyển trục qua thì là cái sườn dưới nó sẽ như If that's true, the và complexity đây is là going cái down. convexity nó sẽ giảm xuống. Các anh chị có phiền khi tôi dịch nói như vậy nó trông thầy không? Được. Bởi vì các anh chị thích nghe tiếng Anh thì là không thích đó. Mà nếu vậy thì dịch như vậy là tôi dịch kiểu không ngồi trong cabin mà dịch như cabin thì là mình sẽ rất là tốt. Ok, nếu vậy mình sẽ làm theo kiểu đó. So in this case, the light glow. Đây là cái thức ăn đóng lại. Sorry. Sorry. The light was Và open. tất cả And cái it là nó goes đóng without any bracket. This is only cái with giờ the trước đấy. yeah, Và only chỉ có cái only with the cervical. So vì vậy the problem is that she continue with và too bệnh nhân much tiếp tục blockage. vẫn bị là nghẽn đường thở. Vấn đề là đường thở vẫn chưa We được cải thiện. sent her to Và tôi the gửi bệnh nhân này đến chơi bác sĩ otorhinolaryngology, tai mũi họng and she và moved. bệnh nhân She được moved. nạo VA đó, được lấy VA đi nạo VA. If you see the cervical Các vertebra, bạn thấy cái đốt sống cổ nó cũng thay đổi xu thế the postural bởi vì cái change. tư thế của bệnh nhân đã đổi. So this is very interesting. Điều này rất là thú vị And và it's a pity, but at this đây là một cái sự thay đổi rất this là lớn stage, ở giai đoạn this này. girl fell down, Bé này nó and he had a fracture of nó his té tooth. và nó gãy với cái răng đây tại chỗ Then- răng then- răng bà sữa.
this tip changed the color. Nó đổi màu. This one also a little bit, Và cái răng này but this tip is ankylosed. nó bị ankylosed và cứng khớp. So I couldn't extrude because the tip was. Nó không thể nào nó tròn được nữa bởi vì You cannot move an ankylosed không thể tip. di chuyển được sang răng cứng khớp. So now has a very nice Bây mandible. giờ có một cái xương hàm dưới đèn. Now the blue Và is cái better. thâm vòng ở quanh mắt á, là She developed a little bit of gummy và smile. có cái But I like a lot the change in the mandible. nhưng mà có một sự thay đổi ở xương hàm dưới. If you compare here Lại so sánh frontally, và you're going to mặt see thẳng. a very nice vertical development Sự phát of triển the của cái mandible chiều part. đứng của cái phần cằm là rất là đẹp. And if you Và compare the chúng ta so profile, sánh cái profile it's very, very nice change. và một sự thay đổi rất là đẹp. So I did a final tracing. Một cái tracing. Now I have less convexity, Và a very nice, giảm very flat và mặt now. phẳng nhai bây giờ rất là khá là phẳng. Look at the mandibular arch is 32. Mà mandibular bây giờ còn 32. And now even ngay the cả mandibular plane is 29. mà phẳng dưới bây giờ là It 29. was like 34. Và khoảng hồi xưa là 30 mấy đó, là 36. What does this mandibular plane angle tell us? That the ramus have grown. Là nó nói cho chúng ta là cái cành đây, cái ramus nó sẽ tăng trưởng. So this is very Và nice. đây là cái rất là vừa tốt, rất là đẹp. Nice, very nice. If you, I have a very nice comparison. Tôi có một sự so sánh rất là tốt Where và you hay. see Và các bạn the mandible cái xương hàm dưới now bây is giờ more square. nó vuông hơn, More square. hồi xưa nó mở rộng ra, bây giờ nó vuông hơn, nó đóng lại hơn. This is important. Điều quan trọng I am going to tell you mà why. tôi muốn nói với các bạn đó là See how change mà các the bạn thấy dorsal cái plane sự thay and đổi của ngón epigonia tay của and cái how góc this is và của đường apogonia reflected in the và face. nó được thể hiện, nó được là biểu hiện ở trên cái khuôn mặt. If I take Và nếu như tôi lấy the three nếu tôi lấy ba occlusal planes and cái mặt phẳng nhai epigonia này and pull it chúng ta mua con trong này chúng ta chọn apart, đây you will thì see. các bạn sẽ thấy So at the same way, the occlusal plane grows posteriorly down. At the same way, the mandible went thì cái sự forward. hàm dưới nó là phía trước, các chị thấy cái mối tương quan hẻ mình và mình hạ cái mặt phẳng nhai xuống dưới thì cái gì về cái hàm dưới nó chạy ra trước. Chính vì vậy cho nên chúng ta thấy cái đúng không, chúng ta cầm cái hạ mặt phẳng nhai xuống. This is traditional Đây rickets là một cái superposition. trong cái thực hiện của ricket. I like too much to Tôi rất see thích cái this xem dropping sự of hạ the xuống posterior của part of cái the occlusal plane. mặt phẳng nhai. And I like a lot to see the mandible growing more forward. But maybe you think I am a little crazy with this superimposition. But this is nhưng the corpus axis đây là trong corpus in exile. trong corpus axis là XY nghe, chứ không phải là BM nghe, XY. What I pretend Và tôi with this có superimposition gì khi is to prove cái cách trọng kim này that the mandible changed và form. sự thay đổi cái form á, cái hình thái á, của cây xương hàm dưới. I am trying to Và prove tôi that the condyle cái đồi cầu grow nó more tăng than trưởng ra phía trước. Cái thế này là không nằm trong mấy chế chuẩn của ricket trên dạ. Là XIBM thì mình chọn ở dưới là XIBM tại BM, mà tại đây là XIBM để cho thấy cái trục DCI chạy ra trước. Các chị thấy không? Các chị nhìn DCI đen qua xanh qua đỏ thì gì? Ra trước và lên gì? Lên cao, qua trước và lên cao trước đó là sao? So this has been a very Đây là controversy đây là around the world about the effect of the cervical headgear in Catholico ở patients. trong bệnh nhân là dolico. Cái này là điều tranh cãi vì những cái phái khác đó là dolico phải là kéo cao, mà mình dùng kéo thấp á, họ nói là mình sai, nhưng mà cho nên phải kêu đó là controversy.
Đó là cái điều tranh cãi. Nhưng bên cái chiếc lý này là đi chắc chắn rằng là cervical headgear là work đúng cho dolico luôn. Dolico convexity lớn, mặt phẳng nhai dốc là đúng bài luôn. Yes. So what I have seen in my practice is Và that tôi thấy trong cái phòng khám của tôi dolico là patients, bệnh nhân dolico when you extrude the molar, đầu bị cái cối the patient bệnh nhân finish less dolico. và bệnh nhân sẽ hoàn tất là ít dolico hơn. You correct the class 2 Và chúng ta chỉ hạng hai and you stimulate the mandible growth forward. Nó tăng trưởng phía trước. Something Đó là very một điều mà tôi làm. Người ta vẫn là tranh luận some evidence. và đây chúng tôi muốn đưa cho chị một số cái bằng chứng. This is from the American Journal. Đây là từ tạp chí Dịch nha Hoa Kỳ. This study is mandibular change in skeletal class 2 patient được điều trị treated với with cervical headgear. Look at the result. Và chúng ta xem kết quả. Our results Cái kết quả của chúng tôi cho thấy rằng cervical headgear the cervical headgear đã không did làm thay not đổi alter the inclination of the mandibular plane trong quá trình điều trị. during treatment. Trong quá trình điều trị mà cervical headgear không làm thay đổi. In long term, Và khi theo dõi lâu dài, however, tuy nhiên khi theo dõi a lâu dài, decrease một sự giảm in the mandibular plane angle was noted. đã được ghi nhận. This is what I saw Giống in như this chúng ta case I just presented. thấy cái ca mà chúng ta vừa trình bày. In the Trong post-treatment cái giai period, đoạn mà sau khi điều trị, the behavior of this angle was similar tự với to the normal với lại cái patient. bệnh nhân bình thường. Bệnh nhân bình thường không có điều trị. So this is something. Đó là cái điều. There are some research that Và support. có một số cái nghiên cứu. This is another one very interesting also một from cái the bài báo rất là thú vị. American Journal. Tạp chí Dịch nha Hoa Kỳ. Effect of Điều đó là cervical hiệu headgear quả của on bệnh patient nhân with mà có cây gốc mặt phẳng high cao or hoặc thấp low mandibular plane angles và and the và myth những cái điều hoang đường, những of điều hoang đường posterior về cái mandibular xoay cái mặt rotation. phẳng ở dưới không xoay ở dưới là sao? On average, Và growth cái and trung treatment bình resulted sự tăng in. trưởng và điều trị Look dẫn at đến this. sự cải This is thiện. very important. Là cái bảng chữ đây là Improvement chữ rất in là the quan trọng, high sự cải angle thiện patients, ở bệnh nhân gốc cao. but Nhưng aggravated the problems in the low ở bệnh angle nhân gốc thấp patients with deep với bowel cái sai cấp cắn dạng cắn sâu. Cho nên khi cervical headgear nó lại tốt trên high angle mà nó lại bác trên cái low angle. Thế nhưng vẫn có những người họ giảng giải một cách rất là đơn giản rằng góc thấp á, thì bạn phải dùng là cervical, mà góc cao á, bạn phải dùng là high bull headgear. Cho nên This is incredible. đây là có bằng chứng rõ ràng, nhưng mà trong textbook bây giờ nó vẫn như vậy. The textbook is still the contrary. Và cho nên là textbook là nó contrary, nó ngược lại cái này, nó mâu thuẫn với cái này. So I think that Và this is very interesting. đây là điều rất là thú vị. So how I put the cervical headgear? Thì làm thế nào để tôi đặt cái cervical headgear như thế nào? In my country, there's Và trong economical problem since 20 years ago. So I buy the most big one. Và thì cái kiểu này là gần như 20 năm trước đây rồi là tôi dùng cái And rất là to. I cut according to the face. Và tôi sẽ cắt nó tùy theo cái khuôn mặt. After I have to do again like this. Tôi làm cái This is the portion I cut. This is the portion I cut. Đây là cái phần So tôi cắt. I put this with the flame. Tôi hơi nóng nó với cái I let it cool without putting in the water. tôi để cho nó nguội tự nhiên chứ không có nhúng vô nước, bởi vì có nhiều người là đốt cái này xong nhúng ngay vô nước. This wire becomes very soft. Và thì cái dây nó rất là mềm.
cái đồng đất đó tiếng Anh gọi là annealing. Then you can. Thì sau đó nó anneal thì nó dễ vẽ. You can bend. Chúng ta có thể vẽ very easily. Có thể vẽ rất là dễ dàng. And I recommend to Và bend tôi khuyến cáo it this way so và tôi muốn nobody can hurt. Và không ai làm đau đó, không làm đau nó. And you can trim and và có polish thể the point. mà cắt cái đây mà mài cho nó không có bén nhọn, mài cho nó đơn giản. This is the way I Đây do. là cái cách mà tôi làm. After that, Sau đó I have a tube, cho tới extraoral tube here, và placed in the kid. phóng tiếp ở đây trong miệng đã được đặt sẵn. Then I measure how much is the distance between the midline and the tube. Để phóng tiếp. And I subtract about 7 or 8 millimeters at that distance. Why? Because I am going to make a omega. Tôi làm một omega. Omega đó là 7-8 ly cho nên nó chậm ngay. I do the omega. Vẽ omega. Once again, in the contrary of the books, I do an occlusion. Và một cái nữa tôi lại làm sai khác với sách. Tôi vẽ nó xuống mặt nhai, tôi không vẽ lên nước. Lại các chị thấy nó sẽ ngược với sách. Tôi sẽ nói với các bạn tại sao. So now I must check the distance again. Tôi phải kiểm tra lại between the midline and where is the tube. Và chờ chỗ mà bắt đầu đút vào trong ống. And there are many systems. Có rất nhiều hệ thống. You try to buy a good system. Và chúng ta có thể mua một hệ thống tốt. Hệ thống này It's a pity because Rocky Mountain quit to produce the cervix. Dạ, thì Rocky Mountain đã ngưng không có sản xuất cái này nữa rồi. Cho nên vừa rồi tôi có đặt mua thì mấy bạn ở các đại lý they don't produce it anymore. We are in controversy with that. We are fighting with them. Chúng tôi đang because this is a legacy, a legacy of Ricketts. Đây vì đây là di sản của Ricketts mà lại Rocky Mountain là dựa theo Ricketts mà lại giờ không sản xuất cái này. Nhưng không sao, mình có thể mình tự làm, mình lấy những cái hệ thống khác mình tự làm lại theo cách của mình. So how I put this? I'm going to tell you. Imagine here is the molar. Ở đây là chúng ta có cái molar. So the outer bow là cái cung mồi must be like 1.5 or 2 centimeters posterior to the molar. Cái cung mồi nó phải dài hơn cái cung trong, cái đầu tận cùng cung trong là khoảng 1 đến 1,5 cm, 1 đến tức là 10 đến 15 ly. The outer bow cái cung mồi respect to the và inner so bow. với cái cung trong. I incline in the outer bow, it's inclined upward là ở bên ngoài between 20 đến 25 độ and 30 degree. Dạ, tức là đây chị này tôi nhìn đây cho không gian và chị dễ thấy hơn. Cung trong là đây nằm ở khoảng này, thì cung ngoài á nó tạo ra cái góc với cung trong, tức là cái mặt phẳng của cung trong đặt trên bàn như thế này nó tạo góc từ 20 đến 30 độ. Các chị nói là nó nhích lên 20 đến 30 độ. What is the reason of lý do tại sao là như vậy? Because when you do, bởi vì khi chúng ta you are going to extrude more and more. Là bởi vì khi mà chúng ta kéo cái cổ xuống á, thì chúng ta muốn là kéo xuống để gì? Nó trồi lên tốt. The reason is for extrude more. Và chúng ta muốn đúng không? Cái loại bệnh nhân góc cao, cái mặt phẳng nhai nó dốc này, chúng ta muốn giờ chúng ta phải trồi lên cối thì khi nó ở đây cao này chúng ta đeo từ đây kéo xuống thì nó chuyển cái cung ngoài qua chuyển cung trong nó mới trồi lên cối. I like to incline a little bit the loop, the omega outward. Và tôi muốn làm cho cái lớp này outward ra ngoài. Because I don't want to impinge in the lower gum when the kid closes. Và bởi vì tôi không muốn là cái lớp này nó đụng xuống cái nước của răng dưới khi bệnh nhân cắn lại. But why you put it to the occlusal? The reason is that the kid can take the omega easily if you put it in the downward fashion than if you put it
upward fashion. Yeah. It's more And difficult. it's easy to put in and remove. It's easy. Cho nên lý do thầy đặt cây omega nước qua xuống mặt nhai để cho đứa bé nó cầm để nó tháo và nó gắn vào dễ hơn là khi nó nằm ở bên trên. But there is another second reason. Nhưng mà cũng có lý do thứ hai You nữa. do this kind Khi chúng ta làm omega incline, và nghiêng như you vậy, do some exercise on like a bumper over the buccinator system. chúng ta sẽ làm một có cái hiệu ứng là cái siêu và của cái buccinator hoặc cơ mút, tức là chúng ta đẩy cái cơ mút ra xung quanh thì cơ mút nó ít tác động mà ép vào. I recommend to in the first visit when you are going to place for the first time the headgear, expand so little the inner bow, so little, maybe 2 mm, no more. Dạ, thì tôi khuyến cáo anh chị khi anh chị gắn cái này vô bị nhân là lúc đầu tiên mới gắn vô bị nhân á, thì nới rộng con trăm ít hơn 2 ly. Để nó 2 ly để cho người nhà nó muốn nó gắn là nó gì, nó phải bóp lại rồi nó mới chui vô để cho nó có hiệu nới rộng. Tại sao như vậy? If you expand Bởi vì too nó much, nới quá nhiều, the kid is going to feel pain, và đứa bé sẽ cảm thấy đau. and he is not going to use Cooperate. it. Dạ, nó sẽ không dùng. Cho nên đừng có tham mà mình nới nhiều. Mình biết là cái con Kinderbo á, mình có thể làm một cái khung nới rộng. Cùng một lúc là mình thay đổi cái mặt phẳng nhai là mình nới rộng hồng trên, nhưng đừng có tham quá. Mỗi lần như vậy á, thì cái khoảng cách giữa hai Kinderbo với khoảng cách giữa hai cái ống á, thì Việt Nam chỉ tăng thêm tới 2 ly là tối đa. Đừng có nhiều quá thì mình mỗi lần bỏ vô đau quá nó không có chịu đeo. Okay, second, third appointment, you can expand 4 to 5 millimeters side by side, each side. Each side. Each side. Như vậy. 4 millimeter Each side. So 8 mm total. Dạ. Lần thứ 2, thứ 3, thứ 4 trở đi, khi bệnh nhân tới thì mình có thể nới rộng khung trong so với khoảng cách của hiện có của hai ống tiếp là 4 đến 5 mm mỗi bên. Có nghĩa là tổng cộng là những gì? 8 đến 9 mm, 8 đến 10 mm. The idea is that you are going to, maybe you are going to move the molar a little bit backward, but primarily the mandible is going to adapt forward, and you don't want to finish with a crossbite, so you have to expand a little bit the intermolar width. Cho nên tại sao chúng ta phải nới rộng trong khi chúng ta làm cái headgear? Khi chúng ta làm cái headgear thì chiều là răng cối nó bị là kéo ra sau, và khi răng cối kéo ra sau nó sẽ nằm ở một cái, nếu như mà nó vẫn giữ nguyên cái bề ngang thì nó sẽ bị gắn chéo, vì nó sẽ khớp vào cái phần sau, phần sau hơn của màng dưới là phần rộng hơn lần. Thì nếu như mà mình không nới rộng ra là mình sẽ bị gắn chéo. Cho nên đẩy răng cối ra sau thì phải đồng thời với lại là để nới rộng. So when you see the appliance in the mouth, các chị thấy cái cổ ở trong you will see the outer bow. The inclination is very near the tragus. Và rất là gần cái bình tay, cái biết tay của lực cái đường đi của cung ngoại rất là gần bên ngang. What about the force? I like to do 3 to 3.500. This is, you measure one side, so you're going to do the half in each side. Dạ. Cho nên lực là 300 đến 350 gram. Thì đây là mình đo. And 300 gram each side or 300 gram both side. This is when you measure in one side. You're going to be. This is the total force. This is the total force. Total force, because the elastic is something continuous. Continuous. So you are doing 300 in total. So you can assume that you are doing the half each side. Cho nên khi mình đo thì cái strap này nó liên hoàn với nhau, mình gọt bên này rồi mình kéo bên này, mình kéo là thật sự mình đo nó toàn bộ. Mình đo toàn bộ là 300 đến 350 gram. Như vậy tính ra mỗi bên nó có nửa thôi. So it's light force. Cho nên lực nó là lực nhẹ. I want to do light force because this is dolic operation. Tôi muốn dùng cái nhẹ bởi vì đây là dolic. They don't have too much force in the muscles, so we could not do too much force because you overcome the force of the muscle. Bởi vì bệnh nhân này là bệnh nhân gốc cao cho nên lực cơ nó yếu thì chúng ta không cần phải dùng là lực lớn để chống lại, để khắc phục được overcome cái lực mạnh. And what if
we use the high methods of force because other philosophy when they say that the extra rotation is orthopedic and orthopedic. We have to use a very big force. And what if we apply this? But we have, for example, 400 grams each side. Yeah, what happened? That's the problem that in the past. Yeah. We did too much force. Yeah. And the mandible in the dolichofacial go back. Go back. Why? Because the extrusion of the molar was too much. Too much. And the musculature could not overcome that. Yeah. This is the reason in the past they saw the Y axis going like this. Yeah. Because they were doing more than 500 force. Dạ, thì mình hỏi là những cái triết lý khác họ mới nói rằng là kéo mọi mặt là một cái điều orthopedic là nắng xương. Đặc điểm của nắng xương là lực lớn và ngắt quãng, tức là không phải là tột và khoảng 400-500 gram mỗi bên. Thì thầy theo lúc trước á, là họ mới thấy rằng là cái đó là cái sai. Vì lúc trước khi mình làm như vậy mình không có sự adaptation hàm dưới ra trước mà ngược lại á, hàm dưới á, là nó đưa ra phía sau, bởi vì cái lực trồi của răng quá mạnh mà nó không có được cái sự đáp ứng của cơ yếu và không có đáp ứng được cái cứng cơ, cho nên cái xương hàm dưới nó xoay ra sau. Và người ta thấy cái trục y, những trường phái khác họ không dùng trục mặt, họ dùng trục y nó ngày càng càng mở. And the other thing is, it's a paradigm change. Là cái sự thay đổi cái paradigm, thay đổi cái mô thức. They were thinking this way. They were thinking to do too much force, orthopedic force, to move the maxilla backward. Dạ, tức là một cái thay đổi trong cái mô thức nữa là họ nghĩ là họ sẽ dùng lực lớn để họ thay đổi, họ di chuyển cả xương hàm trên. But we are not thinking in the maxilla. Trong trường phái mình không có suy nghĩ là mình đổi xương hàm trên. We are thinking simply in the molar. To extrude it to change the occlusal plane. Đó, cái này là cái điểm khác biệt các anh chị nè. Người ta dùng cái cổ headgear với cái tư duy rằng là họ sẽ ức chế sự tăng trưởng của xương hàm trên. Nhưng mà trong cái triết lý của thầy và ở đây là chúng ta dùng headgear kéo cổ chỉ để tác động vào răng cối, để đổi hướng của răng cối, để mục tiêu là gì? Chuyển mặt phẳng dai. Còn chứ không có trực tiếp mà gì? Ức chế xương hàm trên. Còn cái chuyện đổi mặt phẳng dai á, cái động học sọ mặt nó sẽ ức chế xương hàm trên, nó sẽ tăng từ xương dưới, là cái hiệu ứng thứ khác chứ không phải là dắt để giữ xương hàm trên đưa ra sau. Khác nhau về tư duy, khác nhau về paradigm. So our purpose is different. It's to change the occlusal plane and then stimulate the mandible anterior. Dạ, cho nên tôi đặt cái chiếc của headgear để tác động vào răng cối, đổi cái mặt phẳng nhai, đổi hướng của răng cối, đổi cái chiều hướng của mặt phẳng nhai và kích thích xương hàm dưới tăng trưởng, chứ không có nhắm vô trực tiếp là áp chế cái hàm trên. Đó, khác nhau về tư duy, khác nhau về cách giải thích. Oh, sorry. What about the time use? Về thời gian sử dụng là bao lâu? I only want 8 hours to use each day. Dạ, thầy dùng là 8 giờ một ngày thôi. If it's possible, only to sleep. Và có thể chăng là chỉ trong giờ ngủ thôi được không? What I try to do is the first month, I go progressively. Look what I do. Dạ, các tôi sẽ đi theo kiểu là progressive, là tăng lại. The first month. Và tháng đầu tiên, I train the mother to put the appliance and train the kid. Because the kid has to learn to put. Dạ, rồi tháng đầu tiên mục tiêu của tôi là huấn luyện để cho bà mẹ đặt cái cụ vào, cũng như huấn luyện cho đứa bé tự đặt cái cụ vào. And he uses dialing, not at night, not to sleep. The first month, only 2 or 3 hours during doing homework, watching TV, not playing around. Not playing around because this appliance can be dangerous. If somebody takes, and pull, you can take off a molar. So only for looking TV or making homework
2 to 3 hours the first month. Tháng đầu tiên là huấn luyện cho mẹ và đứa bé đó là đeo được chiếc cụ và chỉ đeo trong ban ngày, đeo làm quen và đeo 2-3 tiếng đồng hồ khi nó làm bài tập và khi nó ngồi coi xem TV, và không được cho bệnh nhân đeo cái này khi nó đùa giỡn, nó chạy nó đi chơi, bởi vì lúc đó rất là nguy hiểm, có đứa nào đó mà cầm nó kéo ra là có thể nó tổn thương, là thầy nói là nó có thể nó tổn thương đến cối. Once he comes 1 month later, and một tháng sau, more or less they are adapted to plays and that. And nhiều là nó đã quen với cái cụ rồi. I speak to the patient. Tôi mới nói với bệnh nhân. Look, if you sleep with this, you don't have to use it at day. Nếu như mà chịu đeo cái này vào buổi tối thì ban ngày không cần đeo. You should try, and this is the way I haven't had problems with this appliance. Và đó là cái cách mà tôi không có gặp vấn đề gì với cái cụ này. The force, the first month do much low force. I can place. The first month only 200. Dạ, thì tháng đầu tiên tháng làm quen ban ngày được 200 thôi. Được 200. Then I increase progressively. Sau đó tôi tăng lần lên, The secret with this appliance is to go, you know, step by step. Và đi từng bước. No, so violent. Và đừng có quá là bạo lực, đừng có quá là mạnh mẽ ngay từ đầu. Okay, so cases. Chúng ta xem ca. More cases. To explain this philosophy. Tôi sẽ là giải thích cái triết lý này. This is a very nice girl, 7-year-old. Oral breathing, some tongue habit, có cái thói quen lưỡi, lip habit, mà có thói quen là môi nữa, with convexity, và có convexity là lồi, và this is frontal view. Nhìn từ phía trước. And frontal view, you can see that she is very difficult to close the mouth. Khó khăn khi nó miếm miệng là miếm môi lại. And when you see this kind of, I don't know, like a gun, giống như cái khẩu súng như thế này, họng súng như thế này, lỗ mũi và lỗ mũi chảy ra trước. Các bạn thấy được 2 cái lỗ. Normally you have also maxillary protrusion. Và thường là cái xương hàm trên mà cái kiểu hình mà mũi mà nhìn thấy được cái lỗ ở đây là nó chưa sửa. Nó giống như nó chĩa khẩu súng ra phía trước, nó giống như chĩa hàm súng ra phía trước. Đó. This is characteristic of maxillary protrusion. Là cái đặc trưng cho cái xương hàm trên tăng trưởng ra phía trước. The profile, you see that the mandible is hypoplastic. Nó là bị so the mandible is retruded. Và nó bị lùi đó. So we can be here in the presence of a little protrusion, maxillary protrusion, và chúng ta có vô hàm trên. Cái này mình có thể xếp vô là vô hàm trên, đùi hàm dưới. And we again open by and class 2. Tương quan cân đối hàm 2. Okay, this girl already fell down and broke this teeth. Nó đã té và bị mẻ rằng cái này rất là thường gặp. So you should not wait. Và chúng ta không thể nào chờ mà để không điều trị, bởi vì nó có thể nó té tiếp rồi nó như vậy. These teeth are not completely và cái này á formed. The apex still open. Nó cái nội chóp vẫn còn mở, nghĩa là nó chưa hề đóng chóp. You have adenoids. Đây là adenoid, đây là cái VA. And this is the full class 2. Đây là cái răng cối là full class 2. Look at the lip position. Cái vị trí của môi không ạ? We have to remove chúng ta phải tháo gỡ the lip from here. Cái môi ra khỏi đây. Lip trap, đây còn là lip trap. Lip trap between your vertebrae. Từ chuyên môn này người ta gọi là cái bẫy của cái lưỡi, tức là lưỡi bị kẹt. Lưỡi bị kẹt. Môi. Môi xin lỗi, môi. That's right. Môi bị kẹt. Gọi là lip trap, cái từ chuyên môn là lip trap. So this is cephalometric Đây là initial cái tracing. cephalometric trên tracing của What cephalometric.
you now. Bây giờ các bạn biết. You now know a lot about this. Bây giờ các bạn đã biết quá nhiều về cái này rồi. We see here that the occlusal plane is a little bit high, là nó and we have complexity. Chúng ta có complexity lớn What should we do? Chúng ta sẽ làm cái gì? Promote thúc đẩy lowering of the occlusal plane. This is a very nice mandibular arch. Rất là đẹp. So when I see this, I am very happy. Tôi rất là hài lòng. Why? Because this mandible is not under compression. Nó không có bị This is not a sick condition. Nó không phải là cái lỗ cầu bị if I lower the occlusal plane and I don't have any anterior locking, và bây giờ chúng ta không bị locking ở phía trước, không bị quá phía trước. Hy vọng là the ramus is going to grow and the mandible is going to adapt. Cái xương hàm dưới nó sẽ adapt ra trước. So this is like a VTO. Đây là cái VTO. Look, I want to lower, I want to grow, and I want the mandible to hạ thấp mà phải ngay phía sau, hạ thấp cây tóc hàm xuống dưới, xương hàm dưới xoay ra trước đó lại. So this is one year after, and then look, the molar is nice, it's in class 1, but the lip, nhưng mà cái môi. Sometimes when you perform this change, the incisors go with all the changes and you correct your overlap. But if you have the lip here, the incisors don't change. Và răng cửa nó không có thay đổi. So what I do after is again, this is the appliance I love. Mà tôi rất là yêu thích. This is the appliance and I am going to show you how to do it. Các bạn cách thức làm cái đó sẽ cùng làm với anh chị. Even this appliance, cái cụ này. when I do, I quit now the use of the headgear. No more headgear. Bây giờ chúng ta không dùng headgear nữa. But I have a tick back here. Chúng tôi vẫn vẽ cái tick back ở đây. This tick back continues the extrusion of the molar. Nó làm trồi cái răng cối hàm trên. So it's complementary to the headgear. Bổ túc thêm theo cho cái hiệu ứng headgear. And I don't deepen the bite. Tôi không làm cho nó cái cắn mà nó kéo lui và this is very important và rất là quan trọng. Đây là do not extrude. Và điều quan trọng là trong ra này không được trồi răng cửa. So here I am better with the airway. In this case, we got better airway. Và ca này có đường thở tốt hơn. There are some studies that have performed this. Có một số nghiên cứu. This is upper airway dimension, tubal occlusion treated with headgear. Được điều trị với headgear. And they saw an increase in the retropalatal airway. I see that very often. Với headgear. I see that very often. This increase. Đường thở ở phía sau của cái nó tăng lên. Then we do another chúng ta 1 year after. And the girl is completely different. Nó hoàn toàn khác. Completely different. Và hoàn toàn khác. You have a very nice young girl profile. Một đứa bé có profile trẻ của một cô bé nhỏ. And if you see the 1 year after tracing, you will see that the mandibular arch grow a little bit more. Tăng thêm một chút. That's excellent. Nó là điều tuyệt You vời. see that the convexity begins to lower because mandible is adapting forward. Ra trước, nó thích nghi ra trước. But the occlusal plane still very inclined. Yes, but remember that this is a trouble curve. Đây là đứa bé đang tăng trưởng mình. If you see previously, đường nó bằng phần dốc hoặc phần dài. Previously was really up. Xem này từ ban đầu. Now it's going down. Và bây giờ nó đi xuống dưới. This is only 1 year Chỉ treatment. có 1 năm điều trị thôi nha. The other thing is now the patient is more mesofacial. Và bây giờ It was dolichofacial. Nó mesofacial, bây giờ nó là mặt trung bình, nó xứ là If you see the mandibular plane was 31, now it's lowering 29, 28. Nó rất là 8,8, nó giảm. If you see, this is what I know. I have read a lot of
research. Tôi đọc rất là nhiều nghiên And cứu. this is controversial, but Đó là điều tranh cãi. you find really Và chúng ta good thấy because many of the bởi research vì có nhiều nghiên are cứu not performed only with headgear. không phải chỉ thực hiện với hết. They put brackets from here to here and they put the headgear. This is not the effect of the Không phải headgear. là hệ quả của headgear không. Bởi vì những cái nghiên cứu khác nó vừa tiếp tục quyết định về headgear thì đâu có biết cái đó là do đâu. Cho nên First of all, đầu tiên if you are placing brackets from here to here, it's because the patient is more than 1 year old. So this is different. This is the problem with many studies. The đó là methodology. cái nhiều cái nghiên cứu nó thuộc về vấn đề về phương pháp nghiên cứu. Khi mà anh chị gắn mắc cài mà có cái kia nữa thì cái hiệu ứng nó có thể nó do cái mắc cài nó không tách ra được. Biết thì nó gắn hết mắc cài thường tự nhiên 12 tuổi rồi là mọc hết rồi cái hiệu ứng. Hiệu ứng của headgear không còn nữa. Dạ. Yes, only headgear, only headgear. Cho nên mình cần phải có cái điều trị chỉ có headgear thôi. And when we do the braces, so it's the growth, the permanent dentition, and it's not time. That's It's right. not time, good time for the headgear effect, No, right? it's not good time, and even your system is completely different if you have a wire from here to here. Dạ, thì thứ nhất á, là khi bệnh nhân tới 12 tuổi á, là đã lớn rồi và đó không phải là thời điểm tốt cho headgear. Cái thứ hai nữa là cái hiệu ứng nó sẽ khác cái hiệu ứng mình chỉ dùng headgear thuần túy, bởi vì có cái dây cung, có cái tác động của cây khí cụ từ thêm cái hiệu ứng của khí cụ trồng lên cái hiệu ứng headgear để cho nên mình không có biết được là cái hiệu ứng headgear nó không có thuần túy. So the Ricketts recommend Và to use Ricketts the headgear alone. và Ricketts chỉ dùng headgear một mình thôi. Sometimes he likes to put a lower utility arch. Đặt một cái That's ra all. hàm dưới và chỉ vậy thôi. So look, this is a superimposition in CC, and you Và look đây là at chúng ta changing sẽ your trồng ở occlusal plane. CC và cái mặt phẳng nhai. You look the growth Và of chúng the ta thấy ramus. sự tăng trưởng You của look the ramus của thằng increase đấy. of Chúng ta thấy the tăng của mandibular arch, and you see how the structure that changed more Mà here. không có What is nhiều the ở đây, structure that changed không có more? nào thay đổi nhiều ở trong trường hợp này. The occlusal plane Đó là and the phẳng nhai mandible. và cái xương hàm dưới, cái cằm cái vị trí từ So if you compare và so sánh what should happen và chúng ta with những gì á, thì có thể xây dựng growth đã xảy ra với sự tăng trưởng. this part Cái phần này should be similar. nó tương tự như cái những hiệu ứng mà mình What có you see in your superimposition và chúng ta should thấy be trong similar to this. cái khi trồng phim á, những sự thay đổi nó giống như sự thay đổi của một người bình thường. Dân chơi đâu cũng chơi. Okay. Người Now, bình thường là trong quá trình tăng trưởng là mỏng nhai xuống dưới, cầm ở lên đây, đầu trước của cầm sẽ lên. if you make Sẽ superimposition, trồng á, you are going to see the mandible chúng ta sẽ thấy cái sự immediately forward. xương hàm dưới nó chạy ra trước Mà biosector. You và you are going to see chúng ta this sẽ because thấy we cái này want this conclusion. nó muốn cái này nó trầu cái khối nó trầu cho nên trồng ở And this is ở đây. the retraction we did with the Đây là sự Cái kéo này của thằng sự kéo And look, very cái răng small cấp trên nó changes tiếp và tục có vào một sự thay đổi. nhưng mà nó cùng ra hết thằng bé nó không we, có. we don't want that. We want the mandible. Ta chỉ muốn Bây giờ cái cũng- sự làm dưới thay đổi Đây, đây, thôi. cũng- Cái này mà thầy bình phải luận đơn là phức rồi. răng cối trồi thì cũng không chưa chuẩn, bởi vì nó thầy trồng ở đây sọ mà qua sông na sông cho nên một phần dùng thầy không biết đó là cái trồng ở đây. Cho nên thầy comment ở đây là răng cối trồi á, thì mình nghĩ chắc nó chưa đúng. But maybe in this supported position we cannot comment on the position of the molar because the molar position change here is the combination of two things of the balance of the muscular and the Để có là bị lố movement. thôi. Because this is the supported position in the cranial place Đừng nasal. như thế. Okay. Yeah, so we cannot comment on the eruption of the molar. Rồi bây giờ Yes, If you but want to comment on the eruption of the you can molar, we have comment. to You can comment the change the in the change of the maxilla. maxilla. That's And right. you can change the. You can point comment A. the change in the point A. Dạ, các chị trong cái tư thế trồng phim này các chị chỉ nói được cái sự thay đổi của xương hàm trên thôi, các chị không có dám nói được sự thay đổi của răng, bởi vì sự thay đổi của răng ở đây là sự chồng chất của hai cái
là răng nó chạy trong xương hàm trên và xương hàm trên nó là xuống. Cho nên khi mình nhìn cái đây nó chạy xuống không phải là mình phán được là răng cố nó xuống, chỉ đâu là xương đây nó xuống quá nhiều thì nó mang cho nó xuống rồi. Mình muốn cái đó mình phải trồng một khẩu cái, trồng ANSDNE hoặc là trồng thêm cấu trúc của xương hàm trên. But here you can comment. Nhưng mà chúng ta even có you thể, can comment exclusion here. Và chúng ta có thể là comment cái này trong cái sự I know there's growth. Obviously there's growth, but the molar is going down, and this is, you know, I don't know why I don't put the maxillary superposition. Thầy không biết là tại sao thầy không đưa These cases are very stable. Cái trong phim hàm cây. These cases you don't have relapse problems. You don't have relapse problems because you have a very nice, bởi vì chúng ta có very nice interdigitation. Lồng mũi rất là đẹp. We did a second phase. Và chúng ta sẽ điều trị giai đoạn 2 to perfection the để occlusion. làm hoàn hảo cái khớp cắn. Tức là ca này có điều trị bằng kỹ thuật có thể. And you can see everything is okay. Mọi Everything thứ is rất là okay. ok. And the growth is growing Và bị fine. tăng trưởng tốt. This is comparison. You can see a very different muscle. I love the changes that cervical do in the man. Và chúng ta rất là thích cái hiệu quả của cái cervical headgear. This is 2 years after. Và đây là 2 tháng. This is final Đây X-ray. là cái Now you see a very nice cái nhai rất là đẹp. less convexity than Và the previous. convexity nó giảm Very beautiful mandibular arch and FMA. rất là đẹp và góc FMA. So you have here a Và comparison of đây the là three so stages. sánh của ba cái thầy This ba is a cái giai đoạn. patient that began Đây là don't bắt đầu điều trị là cái đầu tiên đây là số đo kỳ cái khúc. I use yes. Dạ, cái này có cervical headgear, cervical headgear I use a cervical headgear 1 year, và dùng cervical headgear 1 năm and after that I use the 2x4 và dùng 2x4 to correct the overhead, để chỉnh overset, to put off the dip there. để đưa cái mô nó ra, khi mô nó khỏi bị đít ra, khi thực sự không có đưa mô ra mà gì kéo răng cửa lui ra sau thì cái mô nó không bị kẹt giữa cái đằng sau răng dạ vừa đúng. And during the retraction with your very special after, do you reinforce the acceleration of the posterior with the starting? No, Because you want complement the effect of yes, I didn't put anything to contain or to retain the molar because with the tip back, with the tip back that this arch has, the molar don't come forward. Come forward, and you want this go down more. Yes, yes, and with the tip back you go down more. Như vậy á, thì trong cái giai đoạn gọi là sau headgear á, thì thầy dùng cái cung mà thầy sẽ bày cho con là vẽ đó, cung đó nó sẽ luống răng cửa lên, nó sẽ kéo lui răng cửa để giảm overset và không cần tăng thêm cái neo gì ở răng cổ phía sau. Bởi vì sao? Bởi vì á, ở đây mình có cái tip back nó làm cho răng cổ nghiêng ra sau và mình không sợ nó mất ra trước. Còn á, răng nó trồi là cái gì mình mong muốn, vì á, headgear của mình muốn trồi răng cổ mà giờ thấy headgear rồi thì cái cung này nó tiếp tục nó trồi răng cổ, complement nó bổ sung thêm. Thưa thầy, về bản chất thì cervical headgear là trồi phía sau nhiều hơn, trong khi cái tip back thì trồi phía trước nhiều hơn, nó sẽ làm cho cái mặt nhai của cái răng sau Nó lún kìa, đúng phía trước, nó lún phía trước, nó lún phía trước và nó trồi phía sau, nó lún phía trước và nó trồi phía sau thì nó lại làm cho một mặt nhai xoay theo hướng mình đang muốn. cái tip back ở của cái kéo lui mà thầy. Đúng rồi, cái tip back của kéo lui nó sẽ làm cho răng cổ nghiêng ra xa và răng cổ sẽ nghiêng ra xa hơi bị trồi, còn cái răng trước á là nó lui và nó lún. Vâng. Giờ từ từ ta sẽ vẽ xong rồi bỏ vô trong cái mẫu ảo cái tipo đông mình sẽ thấy. Dạ thưa thầy, còn một cái nữa đấy là trước khi dùng headgear mình cần có khoảng hở của răng cửa, nhưng mà theo như thầy nói thì sau khi mà mình dùng headgear thì là nó có một cái hiệu ứng là nó cụp môi vào là đẩy răng cửa trên vào theo ấy,
Thì nếu như mình gặp trường Mình không có cái hở này nè. Em sợ là không có cái khoảng trống để là adaptation tiếp đó. Vâng, muốn nữa thì làm sao rồi? Yeah, and Professor, because you say that to have the mandible, good adaptation of mandible, we have to unlock the anterior incisor. Right. But the arch you are going to fabricate, the arch of the intrusion and retraction of the incisor, he afraid that if you put the incisor go together and lock the anterior. Yes, but that was after the mandible adapted anteriorly. Dạ, cho nên cái đó là sau khi cái xương hàm dưới đã được là thức ghi ra trước rồi. If you are afraid of the anterior locking, Dạ, nếu sợ là you bị khóa xương hàm dưới. you sometimes put a lower utility arch. Dạ, mình sợ đó thì mình đặt thêm một cái cổng tiền để hàm dưới. And Professor, when we use the utility arch and when you don't use the utility arch. Look. Dạ, hãy nhìn này. Như vậy thì mình cũng đặt một câu hỏi cho thầy, khi nào dùng cung tiện ích hàm dưới và khi nào không dùng cung tiện ích? I don't use the utility arch Không dùng in cái an open bite. trong ca cắn hở không dùng utility arch. Hết kia cắn hở không dùng utility arch. I can use utility arch in a deep bite because you sometimes have colico patient with deep bite. Đôi khi chúng ta có bệnh nhân colico nhưng mà thích cắn là thích cắn xong. In those cases, I first intrude the incisive, Xin tôi phải lún răng cửa and then I put the head here. Sau đó tôi đặt cái kia. So first I don't lock, Và đầu tiên tôi mở and khóa. after that I put the Sau head. đó tôi mới đặt cái kia. Vào cái mặt nhai tốt rồi. Okay, so we can do Và chúng ta có thể mandibular orthopedic và chúng ta có thể làm có sự thay đổi của cái cơ với lại cái cervical head kia. Okay, one quick case, Yêu sai nó phải trốn similar dựng case. nó đã trốn trong dưới. Chúng ta có một ca tương tự 5.5 years, ở bệnh nhân 5 tuổi rưỡi, bad bleeding, Nó thì nó don't habit, quá nhiều. có cái tập của lưỡi có cái and quay again you have a little more complexity than và chúng ta có desired. cái mặt to lồi Dạ, thậm chí And like class 2 here, và giống như ca hai cái đấy tương quan hai rồi and the theta reducting in và các căn like cái cung kéo lui ấy. Cái cung kéo too much open, yes? và có overset lớn. Nó bánh. This is the patient. This case is mesofacial. From Đây là the cái ca này là mesofacial convexity, and look at the occlusion. và If I want nếu chúng ta the muốn mandible to go và nếu chúng ta forward, I muốn should phía trước chúng ta low the phải posterior hạ thấp occlusion. cái mặt phẳng nhai ở phía sau, hạ thấp đầu sau của mặt phẳng nhai. And this is an illustrative of Đây the là cái appliance minh I họa use. của cái cervical head kia đấy. And this is the VTO Đây là cái VTO. Là to mục tiêu điều stimulate trị. the mandible Dạ, mục tiêu forward. điều trị là chúng ta sẽ tăng trưởng cái xương hàm dưới ra trước. Sorry. So we put two bands. Và chúng ta đặt hai cái cầu, We put the cervical head here. chúng ta đặt cái And cervical we head kia didn't put anything else. và chúng ta không đặt có gì. This side it's already in class 1. Và cái This này là side hạng 1 rồi. it's not in class 1. Cái này không chưa ở Still hạng a 1, little class vẫn 2. còn là một chút hạng 2. This is class 2. Đây là This hạng is more class 1. Đây là hạng 1 hơn rồi. In this case, you can put a utility. Chúng ta có But thể đặt cái công việc đấy. look, I was collecting a sample Tôi đang lấy mẫu of 30 patients treated only with cervical head. cho nên tôi đang lấy mẫu để làm cái này là một cái mẫu trong cái chỉ là hết dưa thuần túy thôi. Chicago University Từ đại học Chicago needed a sample làm một of cái mẫu headgear chỉ dùng Only hết headgear. thuần túy hết kia thôi, không dùng cái gì khác, without even a lingual arch. ngay cả không với cung lưỡi luôn. So I Để was cho mình bóc tách mình không bị những cái kiến cục kia nó nhiều kết quả các vị, nó không bị là còn phao rồi. Ở trên you have very nice changes cho in nên the trường phải airway mình kéo cái răng này xuống và with the headgear. Why? Because you expand Chúng ta đã more or less Trong một 4 bay mẹ millimeters luôn. per side. nới rộng 4 mm bộ bên ra trong cái cung sọ. And with that Và expansion, chúng ta nới rộng in cái one year, trong một năm chúng ta one nới rộng year, đường thở now con this is
1.5 years, sorry, you can expand until like 3 millimeters. Vì body của cái hốc mũi Double of the normal. là gấp đôi cái sự cạnh đường mũi. đưa răng hàm ra. Okay, now this is comparison. Đây là so sánh. This is the suture vein change. Đây là sự thay đổi của một phẳng nhai. Look at the. I always encourage you Và to tôi see luôn luôn this khuyến angle. khích các anh chị là phải xem cái này. This Quan is sát đây. 26 Đây là 126. and this is 31. Đây là 31. If this angle Nếu góc becomes này á, lower, nó không đổi hoặc là something is nhỏ not hơn good. thì không có tốt. Tức là những viên hoặc là thậm chí là nhỏ hơn thì là không tốt. If this angle Nếu như cái góc này á, becomes mà nó a trở nên little lớn bit hơn, nó lớn hơn một chút, bigger, nó lớn hơn một it's chút, very good news. nó là một cái tin lành, tin mừng. Okay, so you have to see the Và complexity ở đây lowering. chúng ta thấy giảm cái complexity. And also, if you see Và the nếu chúng ta nhìn cái FNA, góc FMA, this is 25, this đây is là 22. 23 đến 24, 23 đến 20. The ramus Bởi is vì cái ramus growing. nó tăng trưởng, cái ramus tăng trưởng là cái góc hàm nó hạ xuống thì cái góc này nó sẽ một khoảng So, nó sẽ một khoảng hàm dưới if sẽ giảm. things are happening like Những this, cái you gì are mà xảy ra safe. như thế này là các bạn đang tốt, đang gain, đang This is 2 tiến thẳng. years, 2 Đây là years. 2 năm, khoảng cách You 2 năm, know the difference. sự thay đổi 2 2 years năm, difference. 5 rưỡi thầy thế này nó là những quan Here, trọng. she's not Và using the ở đây appliance. bệnh nhân không dùng cái cụ gì hết. I left the band. Và tôi để cái khâu ở đó. In Venezuela, Ở Venezuela, if you remove the band, you don't see the patient any dạ, ở life again. Venezuela mà mình tháo cái khâu ra là mình sẽ không có gặp bệnh nhân nữa. You tell the patient, Dạ, come, nói. come each year. Là You mỗi don't năm see đến. anymore. Và But không if có you leave gặp the bệnh nhân nữa. band, Nếu chúng ta để khâu ở đó, you leave the band, dạ, the mother think, và bà oh, mẹ mới nói she's the, you know, my girl is into a treatment và vẫn còn đang điều trị because she has a band. bởi vì có cái khâu ở trong miệng. So I check the band is not loose Và tôi each kiểm tra time. cái khâu không có lỏng mỗi And ngày. I tell to the mom, Và tôi nói cho bà mẹ the band is doing a very great treatment. Please, cái please bring me the girl 1 year out. và một năm sau quay trở lại đi khâu nó đang làm việc cái đó. That's what I do. Đó là cái cách mà tôi làm. So look, ở the đây band is there. cái khâu nằm ở đây. I'm sorry, this one goes this side, but it's almost Và done. như vậy chúng ta thấy It's khoảng almost là năm done. 21. And I didn't perform any further Và tôi treatment. không có điều trị thí thụ đầy đủ. Toàn bộ. Sometimes Đôi khi there are natural changes that đôi are khi á, occurring. đó là cái sự thay Now đổi tự I nhiên. have permanent dentition. Bây giờ tôi có bộ răng bệnh viện Okay, rồi. so I come from here Tôi đi từ to đây here đến only đây. with the band. No, chỉ only with the head here and the band. Dạ, hết kia và không. So I now perform a Bây giờ tôi làm little một cái very điều simple trị bioprogressive. là một cái bioprogressive, sẽ kỳ bioprogressive. So I put a lower utility Ở dưới là không tiện ích. and I put the class 2 section. Class 2 section, đây là cái I am going to explain this section. Tôi It's sẽ nói cái phần not section as này. simple as you see here. Và nó không có đơn giản như các chị thấy ở đây. Cái gọi là cái session này. You put 2 elastics and you correct the class 2. Thun hàng Okay. hai để Or chúng ta sometimes you chỉnh cái hàng hai. overtreat. Đôi khi luôn luôn là điều trị quá lố, điều trị over treatment. Once you are here, Và khi chúng ta đã I được đây put rồi, some other tôi sẽ đặt brackets một cái móc and cài I close the ở răng space. sữa và tôi đóng khoảng lại. And look, even I Và didn't chúng ta put brackets không here. có đặt móc cài ở vùng răng 4 And we finish. và chúng ta hoàn tất. Finish. I don't do anymore. Tôi không làm gì nữa. This is a beautiful profile, Đây là a profile rất là đẹp. beautiful smile, Đây là nụ cười rất là đẹp. and this is the ending of it. Đây là cái chấm dứt cái thuốc điều trị. I try to do it simple. Tôi cố gắng điều trị đơn giản. When you have, maybe I speak to you some occlusal characteristics Các đây that là một makes số the cái đặc điểm case stable.
Và nó có thể làm cho cái This ca đó ổn định. stop here is Nó very ngưng ở đây. important. Và cái Very stop này, cái important. chặn điểm này rất là quan trọng. It's like a retrusive stop. Đây là cái stop chống cái lùi sau ở Contact dưới. here and here is very important to Và stability. cái tương quan ranh cối như thế này rất là quan trọng. Ricketts used to show Ricketts thường nói với this chúng ta to show you that the second molar Và should cái be a phải- little bit up respect to the first. And look here. là các anh chị thấy cái This is số 7 very đầu nice to see. rất là hay khi chúng ta có cái đặc điểm này. So this is the final X-ray. Now you Đây là have X-quang sau cùng. less complexity Và than chúng ta có video. complexity Very nó giảm very đi. nice occlusal Và plane. chúng ta có một Very cái nhai nice rất là overbite, và có overjet. cái độ của bài overjet rất là tốt. Các con điểm Ricket ấy. This girl at this moment was 15 years old. Và bệnh nhân là She has 60 of Răng 7 và superficial có height. một bằng 60 độ. Trời hơn rồi tí anh mà nhai lắm. So this is initial Và đây là ban đầu. and final. Đây là cái tốt. Không biết nó tốt được. And you see this beautiful characteristic. Và các bạn thấy một cái đặc điểm Occlusal rất plane là đặc and trưng rất là thú vị của cái tương quan như một bằng nhai và apogo nhỏ. If you superimpose Nếu các bạn in chọn CC, ở CC you will see a big thấy có một change. sự thay đổi rất Big là lớn change in the occlusal ở plane. trong cái mặt bằng nhai, You will see Mà các bạn thấy in the mandible. ở xương hàm dưới. And of course, if you have a change in the mandible, Và chúng you ta có lessen làm the convexity. Và nó This is làm occlusal giảm cái plane and convexity. apolon. Đây là cái mặt bằng nhai You và apogo nhỏ. take these two planes from here Ta to lấy here. hai cái mặt bằng These này two từ planes cái phép trọng from phim here này to chúng ta here. đem ra đây đó, chúng ta trích xuất nó ra đây chúng ta thấy. And this is the reason Đó là lý do. the girl changed. Và cô bé này thay đổi. Okay, I'm going to show you one Tôi sẽ cho history. các bạn xem. One history that is very. I learned a lot by this mistake. Và tôi học được rất là nhiều từ cái sai lầm. This Các was. sai lầm trong ca này. I went to see Ricketts at Puerto Rico. The first time it was 1988. 1998 tôi gặp Ricketts đầu tiên ở Puerto Rico. And I was student, Thì tôi là sinh viên. student of my specialty. Lúc đó tôi đã là học viên chuyên khoa đó. And I had I was so lucky because I got a dinner with him Tôi được ăn tối với and thầy another từ people Ricketts from Puerto Rico. và từ những cùng với những người khác ở Puerto Rico. You know how are the students? Các bạn biết We always have That's something it. here, a That's case, a study model. và cứ mấy cái sinh viên lúc nào thì cũng có một cái ca rồi cái mẫu hàm ở đây. At that moment, Và lúc đó we didn't have digital lúc đó photography. chúng tôi cho có cái hình ảnh mà cái So số. I brought with me this case, Tôi mang cái ca này and để I took the slides. tôi lấy cái slide ra. Professor, Yeah. what do you think about this Học case? giáo sư ca So nghĩ gì ca I này. showed this case to him. Tôi cho ông xem cái này. These photographs are Cái hình ảnh này. slides that I scanned. Và cái này là I was so scan lại. impressed because of the height and because of the convexity. Và vì cái này And nó also là rất là lớn và because rất là the cao. girl had a very severe open bite. Thì nhân có cắn hở rất là nặng. So I was in my specialty Ở trong studying. khoa của tôi What I was reading in the books tôi đọc trong is sách to rằng place a high pull. để chúng ta đặt hết kia hai pull hết kia You should place a high pull. I read in the books. và ở trong sách giáo khoa nó I đặt cái hai pull hết kia I showed to him this, and he looked at me và tôi đưa cái ca and này told cho me, thầy cái coi what nó do như thế này you plan to do? và hỏi thì And cái I told can him, điều trị là gì. I maybe first want to Và put orthopedic tôi sẽ làm for các cái you know, orthopedic. because this maybe the tongue is Bởi vì going cái lưỡi nó ra to phía this trước. open bite. Và cắn hở I say many tôi things. nói rất là nhiều điều And he was
looking at me and và ông hearing. nhìn tôi và nghe thôi. And he told me, "You are going to return to Caracas, Anh and you are nên quay going trở to về Caracas, put two bands đặt 2 cái khâu here in the second deciduous molar, để ở and số you are 5 sữa, going to place a cervical headgear, đặt set cái con kia trên 2 cái răng 5 sữa, not a high pull headgear." chứ đừng đặt cái 2 vuông hết kia. And I was, I cannot understand. Tôi không hiểu. How come? Yeah, if I told him, if I put a cervical head, Và nếu tôi đặt cái set I am going kia, to exclude these molars, sẽ làm and cái cổ này nó this is going to open và more. nó sẽ mở nó cắn thêm. And you are not understanding. Và ông nói là bạn không có chịu If hiểu you đâu. exclude the molar, Nếu các bạn trồi đến tối, there are going to happen changes in the ramus. nó sẽ có sự thay đổi trong cái cạnh đây. And the mandibles going to grow in a curve. Nó sẽ tăng tay, And you are going to cong close the open bite. và chúng ta sẽ đóng lại cái cắn hở. Even he told me, I am going to change my lecture from the tomorrow lecture Yeah. to show you 2 or 3 cases that I did condylar resorption with high pull. Ngày mai tôi đã đầu chương trình rồi, tôi đang soạn bài để ngày mai tôi cho các chị xem là tôi sẽ trình bày 3K của tôi dùng 2 vuông hết kia rồi cậu bị màu phẳng luôn, nó tiêu rồi. So the day after when I went to the lecture, it was a very big audience. Like sau đó 500 là people. tôi ngày hôm sau tại hội nghị của Torico tôi I remember that in a moment he stood up and where is Enrique? Yeah. Where is Enrique? And I was very, I'm here, look. and come here. And he changed the carousel slides. Yeah. And he put Carousel. Yeah, carousel. Put the carousel and sit here, he Yeah. told me. See what happened. Yeah. And then he showed laminography. Yeah, Laminography of the TMJ of 2 patients with cervical headgear. Yeah. I'm sorry, with high pull headgear. And then the condyle began very beautiful, very rounded. Yeah. And 1-2 years after the high pull, the condyle become flat. Dạ. Thì khi tôi trình bày như vậy thì là có một ông hỏi thì liên kết đâu rồi, không liên kết đây, thời đó là chưa có trình chiếu này mà carousel, chắc là những người mà hơi lớn một chút là biết carousel, từng cái tấm slide mà Posity á, dương bản bỏ vô rồi đâu quay nó kẹt rồi đó, thì họ đổi cái carousel và trình bày, và lúc đó chụp khớp á, là bằng cái phép chụp khớp gọi là laminography, và cái laminography á, chụp ban đầu thấy đồ cầu là rất là đẹp, nhưng mà sau khi đeo hết viên vài năm á, đồ cầu nó phẳng hết. I didn't know at that time. Đồ cầu phẳng. I didn't know at that time what was happening. Tôi không hiểu được But cái điều now xảy it's ra. clear to Và me. bây giờ tôi rõ rồi. Very clear that with the high Với hai vuông hết headgear, kia, the patient was losing posterior support. bệnh nhân thiếu cái sự mà nâng đỡ phía sau. And by losing posterior support, the condyle was Cái lỗ cầu nó compressing. bị ép, bị nén. So Lỗ cầu bị nén thì nó bị tiêu. this is the way he taught me. Đó là cái cách mà Not to ghép put chạy a high pull in an open bite. không đặt cái hai vuông hết kia ở một I ca was cắt thở. very excited. Tôi rất là When I hào went hứng to Caracas, khi tôi quay trở về and Caracas I và một put ngày đó 2 bands tôi đặt 2 cái khâu, and I put the headgear. tôi đặt hết kia And look, I didn't took intraoral photography. và tôi không có chụp cái At the hình moment. này cho trong I was so excited. Wow, I'm going to put this, and I was so tôi quay excited. tôi quay là And but look at the class 2. nhưng mà But the girl hàng hai pulled one band and that band fell down và có một bên đó là xúc cái khâu, and came back in 1 week. chỉ một tuần sau. And this is the reason I had the chance, Từ lúc đó To tôi take mới these có three cái cơ photographs. hội mà chụp cái hình. because if Okay. you see here is the real Đấy là initial situation. tình huống ban đầu. And in 1 week, Và một in trong 1 một tuần week, thôi she was better. và bệnh nhân sẽ tốt hơn. It began Nó close. bắt đầu đóng.
So I was impressed. I put again the band and continue the treatment. I am going to show you now Sẽ cho các bạn xem what was my mistake. cái lỗi của tôi là ở đâu. Look at this deformity. Đây là cái And this is the Manuela is the name of her. Manuela's father is this Gabriel. là cha của nó. First, I saw the father, and I proposed a mandibular surgical advancement Tôi đề nghị là phẫu thuật because he looked so retruded. bởi vì ông này có cái cằm rất là But he told me I am not going to do that, và ông nói không but I am going to bring to you Manuela nhưng mà tôi because sẽ I đem Manuela I đến cho saw tôi. the same problem. Bởi vì I có see thể the đi same như vậy. problem in her. Và thấy cái X quang của ông So gái giống if như you con see, gái. this is a very great Và các bạn thấy convexity. là convexity rất là lớn Mandible is và backward. cái xương hàm dưới nó lùi ra sau many và things. cái Look face at nó the- góc anh chị. At that time, I didn't look at the occlusal plane. Và lúc đó tôi không có nhìn vào mặt phẳng nhai. I didn't know anything about Tôi that. không có biết gì về cái mặt phẳng nhai. But this is the progress Đây in là 10 cái sự months. tiến triển của sau 10 tháng. 10 months. Ra 10 tháng. You can see the open bite corrected, and you Chúng can ta see the class 2 correct. chúng ta có cái sự chỉnh của hàng 2, vừa chỉnh hàng 2, vừa chỉnh Okay. thở được. Now I can tell Và you, tôi có thể nói cho các bạn biết. if I treat this case now, Bây giờ nếu tôi điều trị lại, I will stop here. tôi sẽ dừng ở đây, Stop. sẽ ngưng No ở đây, more. không thêm nữa. But I continue with her, with the cervical. Nhưng mà cái này tôi tiếp tục làm các sau luôn. And look, this is 3 years. Và 3 năm Now she's becoming và deeper. bệnh nhân trở thành cánh sau. This is 10 months. I should Và đây là stop here. 10 tháng, đáng lẽ là tôi ngừng ở đây. Look, deep bite. Cánh sau, That's too bad. quá tệ, quá xấu. That's too bad. Quá- And this is, quá dở. you know, now I Và can bây tell giờ you. tôi có thể nói các Use bạn the cervical 1 year. dùng cervical 1 năm thôi. No more than 18 months. Đừng quá 18 tháng. No more. Không, đừng quá 18 tháng, tức là dùng khoảng 1 năm. Because you can Bởi vì nó produce sẽ tạo ra concave profile. nó sẽ tạo ra khuôn mặt lõm luôn Incredible. Look, và không thể nào tin được. this is I should quit. Tôi lẽ ra tôi Before nên this, dừng đây. it doesn't matter if I have overjet. Không, vì thế không có quan trọng. I live with overjet. Và chúng ta có thể cứ để y opposite như vậy. So I continue Rồi, tiếp because tục. I will look at this overjet. Bởi vì tôi nghĩ là cái opposite này Okay, so you Anh chị nhìn ở đây. look now the occlusal plane is very much low. và chúng ta thấy cái occlusal plane nó rất This là is thấp. fantastic change in Có một sự thay the đổi mandibular plane. của các mặt phẳng hàm dưới rất là đẹp. 39, 33. Và 39 thành 33. Look at the mandibular arch. Ở đây là 27. cái It mandibular was arch. 25. Hồi lúc trước 25 bây giờ tăng lên 27 Everything is performing perfect. và mọi thứ nó đang Convexity trình diễn, nó 6. đang thể hiện rất là tốt. It was Convexity 13. là 6 mà giảm xuống từ 13 còn 6. But I continue with this Và tôi tiếp alliance. tục như thế này. And after that, I did some Và kind tôi làm of cái leveling. leveling. I am not too happy with Và this tôi finishing không có also cái, because cái it's này kết quả a little lack of và overbite. thiếu cái độ But cong. look, Nhưng mà nhìn đây, I don't like the profile. tôi không thích cái profile. Even she has Và some kể cả convexity. bệnh nhân có cái convexity. I don't like because Và clinically you bởi look vì, concave. Và chúng ta có concave. So they play a metro dose when checking the program to know the A bone. What is this? I On don't the get X-ray, they stick Ah. bone to put. to see. get the bone A. Oh, that's nice. What is this? What is this? No, this is a point.
No, it's not. This is the one you put in there. Yes, yes. I am trying tưởng là đặt một cái để cho dễ nhận diện ra là dán ở đây rồi gửi cho Yến Quang cái điểm A chứ không phải cái đây cái slide á thầy nói không đây cái slide thầy bỏ cái điểm A. This is less sophisticated. It's a pointer. Just to show you where is the point A. Đó là cái điểm mà thầy đặt vô để cho biết là điểm A. Bởi vì hồi xưa các anh chị có những lúc á, họ đặt cái pin nhỏ nhỏ để họ dễ nhận điện. So look, the other day, một ngày nọ I was in Mexico. Tôi ở Mexico. Somebody write me through và có người viết cho tôi và trên WhatsApp. And by coincidence, she moved to Mexico. Cô này cô viết cho tôi trên WhatsApp và cô bây giờ cô sống ở Mexico. And many, but I don't know there's how many years after. Dạ, tôi không biết là sau bao nhiêu năm. Tình cờ của thầy qua Mexico thầy định cư thì cô này á, người nhân này cũng qua one Mexico. of my first patients. Đây là trong những bệnh nhân đầu đời she của tôi. told me, Dr. Garcia, how are you? I want to see you. I was scared. What happened? Dạ, thì tôi sợ. Cô gọi tôi cái Dr. Garcia, tôi muốn gặp bác sĩ. Tôi không sợ, không biết cái gì đây. I am okay. I just want to do a bleaching. Cái mà kêu là cô ok là cô muốn đến bleaching thôi. My teeth are so yellow. Dạ, răng có vàng. Dạ. So I saw her. Dạ, tôi gặp cô ta. 25 years later. This is 25 years later. 25 năm sau. So yes, they are so yellow. Yeah, you have quá to do, but she not use any appliance, any retainer. Và bệnh nhân không có dùng cái nguồn gì đó, không có duy trì gì hết. But the problem I saw the face là khuôn mặt á. So this is too much use. Dạ, do dùng quá nhiều cây headgear. Because when you use too much the headgear, dạ, khi các bạn dùng headgear quá nhiều, cái mũi nó rơi xuống, nó xả xuống. Dạ. And if you use, maybe I use too much force. Mà có thể lúc đó dùng lực quá I lớn. don't know because at that moment the concept was to cái use concept á, orthopedic force. Cái concept về dùng headgear lúc đó là concept dùng headgear với lực orthopedic, lực chỉnh xương là phải lực lớn. Don't use too much Đừng có force. dùng lực lớn. Because you can go from extreme convexity to a kind of concave. Chúng ta chuyển từ convexity là lồi qua lồi. So don't use Đừng có dùng quá nhiều lực. and don't use Đừng quá more than one and a half Đừng years. dùng quá 1 năm rưỡi. Look at the nose. Nhìn cái lỗ mũi. And look, Nhìn cái lỗ mũi của bệnh nhân. this is not good. Nhìn mũi bệnh nhân. So I like to show my mistakes. Tôi I cho learned các a anh lot. chị cái sai lầm của tôi. Don't want Các anh chị học từ don't sai want lầm này. you Và các to anh chị đừng có do làm, the same mistake. đừng có bắt phải cái lỗi y như tôi đã bị. Okay. Okay, professor, maybe it's time for. Oh, sorry. Bây giờ mình có 10 giờ rồi, chúng ta nghỉ giải lao. Let's do a break and we continue. Và chúng ta sẽ tiếp tục. After the break, you will make more questions. Yeah, one more question.